Hôm nay mình sẽ móc bông hoa cỏ 4 lá như thế này nhé. Đầu tiên các bạn cầm sợi lên tay. Móc lên 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 mũi móc xích. Đưa kim móc vào cái vòng tròn, kéo sợi qua. Tiếp tục móc 15 mũi móc xích. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 mũi móc xích. Đưa kim vào vòng tròn, kéo sợi lên. Cứ như vậy các bạn lặp lại 4 lần nhé. Bây giờ cầm cái sợi dây này kéo rút. Đưa kim vào cái ô vòng tròn này. Móc mũi đơn thứ nhất, mũi đơn thứ hai, mũi đơn thứ ba. Sau đó móc 2 mũi, móc nửa kép. Mũi nửa kép thứ nhất, mũi nửa kép thứ hai. Tiếp tục móc mũi móc kép. Mũi móc kép thứ nhất, mũi móc kép thứ hai. Và bây giờ đến mũi móc kép thứ ba. Tiếp tục móc mũi móc kép đôi. Mũi móc kép đôi thứ nhất, mũi kép đôi thứ hai, mũi kép đôi thứ ba. Bây giờ lại đến một mũi móc kép. Một mũi nửa kép. Một mũi móc đơn. Vậy là mình móc được một nửa bên này rồi. Bây giờ tiếp đến một nửa bên này nữa nhé. Ở bên này chúng ta lại móc mũi nửa kép, mũi kép, 3 mũi kép đôi. Một, hai, ba mũi kép đôi, rồi đến 2 mũi, một mũi kép này, 3 mũi kép, 2 mũi kép này, 3 mũi kép, 2 mũi nửa kép, 1, 2 mũi nửa kép. Bây giờ đến 3 mũi móc đơn. 1, 2, 3 mũi móc đơn. Vậy là mình đã móc được một cái cành hoa rồi đấy. Tiếp tục chuyển sang cánh thứ hai nhé. Thì các bạn đưa kim vào đây. Móc mũi đơn thứ nhất. Mũi đơn thứ hai. Mũi đơn thứ ba.
2 mũi nửa kép, 3 mũi móc kép, 3 mũi kép đôi, 1 mũi móc kép, 1 mũi nửa kép, 1 mũi móc đơn. Sang bên đây này, 1 mũi nửa kép, 1 mũi kép, 3 mũi kép đôi, 3 mũi móc kép, 2 mũi nửa kép, 3 mũi móc đơn, 'Vậy là mình đã móc được 2 cánh rồi. Bây giờ còn 2 cánh còn lại các bạn móc tương tự nhé. Khi móc được đến cánh thứ tư này thì các bạn đưa kim vào đây, kéo một mũi móc trượt, sau đó móc 15 mũi móc xích. Cách một mũi nhé. Đây, kim vào cái mũi bên trong này, móc một mũi móc đơn, sau đó mới móc mũi móc trượt.